đi cái tàu dầu nha. Ủa nó không, tôi thấy không nói gì đó. Thấy được chút khói. Ủa nó đang phun lên nè, đây thấy được khói. Có quay luôn cái hãng tram không? Cầm cái gì đó bò? Con cầm slime. Đâu cho mẹ coi cái hộp đi. Ơi, slime đẹp vậy đó hả? Mỗi lần ra là hết liền luôn, chưa kịp mua. Đúng rồi, chỉ trong một ngày. Chưa tới một ngày nó vừa mới ra là tiếng xong hết luôn. Chỉ có hội chợ có thể giúp được tụi con mua được slime thôi. Rất nhiều slime chị. Hội chợ slime của Slime Unicorns. Con hồi nãy con còn gặp chị cà chua. Có người nước ngoài nữa. Đúng rồi đó, có người nước ngoài nữa.